Một cà phê thơm quá. Quán này có gì đó? Ở đây là như Starbucks Reserve nè bà con ơi. Mỗi quán Starbucks Reserve em bự biết rồi. Nhìn rất là VIP ha. Nhưng mà đây không phải là cái chỗ mình vô. Mình không có review ở Starbucks Reserve mà mình sẽ đến với một cái địa chỉ Din Tai Fung để tìm một cái món mà ngày hôm qua có một cái fan cứng của mình tên là Đỗ Linh Nhi. Đó là chú ơi, chú nhớ anh ơi, anh nhớ ăn bánh bao, tiểu long bao, xiao long bao. Và bạn ấy không nói cái quán nào nhưng mà mình truy ra thì cái quán Din Tai Fung là nổi tiếng với cái món tiểu long bao. Có vẻ không có quán nào mà ngon cái món tiểu long bao này ngon. Và anh em mình đã đặt cái bàn đây rồi. Đây, người ta xếp hàng đông kín luôn, đông nghẹt luôn. Dạ. Mọi người có thấy làm lạ là khi mình bước vô không ai chặn đường mình không? Mà tại vì mình đặt bàn trước rồi, gọi món rồi. Nãy đi đây đi toilet thôi. Thế là bộ quay làm ở đâu? Ở đây là thuộc tầng 1 của cái tòa nhà điện Taipei 101 nhé. Trong đây có Din Tai Fung nằm ở tầng B1. To giống như là đây, toàn bộ không gian quán rồi thì chà bá luôn. Đây mọi người nhìn thấy cái quán không? Bự kinh khủng khiếp, mình nói sức chứa ở đây chắc có đến vài trăm người á. Đây là cái bàn của mình đi 15 người nhưng mà bàn mình 4 người còn trong kia 11 người. Đi đâu ạ? Vệ sinh hả? Trong khi chờ đợi món ăn ra mời quý vị và các bạn lên trên Colorman. Mình ngồi trong kia mình quan sát mình thấy cái quầy ở đây rất là tưng bừng náo nhiệt. Đây. Tất cả mọi thứ đều là bánh bao. Rồi bên trong khói bốc nghi ngút. Liên tục. Tất cả các bạn những người thợ chúng ta có thể gọi là đầu bếp cũng được, mà gọi là công nhân cũng được. Ồ, ở đây họ đang làm hoành thánh hẹ nha các bạn. Một, hai, ba, bốn, riêng cái bàn này thôi mình đã thấy là 6 người rồi đó. Nguyên cái khu vực này mình nghĩ chắc cũng phải 20 người là ít nhất. Và họ làm giống như là trong phim Sạc Lô vậy đó, làm thành một cái quy trình luôn. Mỗi người một việc, mỗi người một việc, giống như là chuỗi quy trình công nghiệp vậy đó. Đó, anh bạn bên này là đang trét cái hẹ, nhân hẹ vào trong cái hoành thánh để ra riêng. Đó. Hai anh bên đây là làm cái công đoạn đó, còn hai anh bên kia là xong gói lại. Đây, hai anh bên này. Đây. Và có một cái đồng hồ mà mình có một cái cân nhỏ. Đấy, mọi người thấy cái cân trắng trắng bên dưới không? Đó, họ để lên cân để xem có chính xác định lượng hay không. Ồ, hay quá. Cái này mình làm áp dụng được với cái bánh mì của Colorman hay nhiêu ta. Đấy. Đó, hai anh đứng một phía bên đây là làm cái đấy, cân định lượng. Rồi sau khi chuyển sang đây thì hai anh kia sẽ nắn lại. Ồ, làm ra cái hình thù dễ thương quá à. Cái bàn tay thôi. Nhìn giống như là một nghệ nhân vậy đó.
Bên này bánh mì, bên này là bánh bao nhé, đúng không? Đó, cán nó từng miếng bột rồi. Đó, bên cái rổ cái thau đó là cái thau nhân đấy. Rồi lấy ra bỏ nhân vào. Rồi xong. Nhưng mà cái quy trình làm tiểu long bao là không thấy ở đây nha. Đây như mình đã nói, tất cả mọi người mặc đồng phục, mình rất là vệ sinh, giống như đang trong một cái, mình có mọi người nhìn vào có cảm giác giống như là chúng ta đang đi vào nhà máy dược phẩm á. Không, đang cảm giác là vô nhà máy dược phẩm chứ không phải là một cái nhà hàng ẩm thực ha. Tất cả mọi thứ đều trắng tinh, rất là sạch luôn. Và không phải ngẫu nhiên mà chủ nhân ở đây mà họ thiết kế ra cái bộ đồng phục cho mọi người đều mặc màu trắng. Màu trắng cùng màu với màu bột. Chính vì vậy chúng ta sẽ không có cảm giác là bị dơ, đúng không? Chứ nếu màu đen thì khi mà bột nó vương vãi lên người thì đó, công đoạn nhồi bột và vào nhân, rồi công đoạn kia là hấp bằng lò, kia là khói bốc như nước. Rất là tấp nập nhộn nhịp. Ở đây mình thấy có khoảng 20 công nhân, 20 người thợ. Và một cái điểm đặc biệt nữa là mình thấy toàn là nam giới chứ không thấy nữ giới. Không hiểu lý do tại sao. Và bạn nào thấy cao to đẹp trai lắm, cảm giác là như vậy, mặc dù đã bịt khẩu trang. Đây, nếu các bạn chú ý thì các bạn sẽ thấy trên đầu của các bạn nhân viên ở đây, các bạn thợ, là mỗi người lội một cái nón trắng và có bọc thêm một cái lớp khăn choàng bên ngoài che luôn cái lớp tóc, bởi vì họ sợ tóc nhiều khi rơi xuống bánh. Rất là kỹ. Đây mình nghĩ đây là một trong những cái mà chúng ta cần phải học. Nếu như mà Colorman có làm cái lò bánh mì, mình cũng sẽ học cái chiêu này để cho các sợi tóc cũng không có rớt xuống bánh mì được. Rất là vệ sinh. Đây, khẩu trang bịt kín, khăn choàng cũng bịt kín cái ót luôn. Rồi, hình như là tiểu long bao của chúng ta đã ra rồi. Nào mà quý vị chơi trên Colorman để nếm thử tiểu long bao ở đây ngon như thế nào nhé. Thử là mỗi người mất một miếng. Cái này là nước sốt phải không? Để anh làm mọi người. Chế bao nhiêu đây? 3 phần giấm và 1 phần sốt. Đúng rồi. Vì bạn ấy bạn Thái đã giúp mình rồi, nhưng mà cái này đây là công thức của Din Tai Fung, đúng không? 3 phần giấm và 1 phần nước tương, soy sauce, đúng không? Đúng rồi. Nhưng mà thôi mình không có chế cho nữa làm gì. Đấy, bạn Thái làm trước rồi. Rồi thôi mời ở đây. Và trong đây là quý vị có thể thấy là một số cái đây là dĩa cơm của Bob. Rồi bố ăn trước đi con. Mì hoành thánh của ai vậy? Của Thái. Của Cảnh. Của Cảnh. Cha, rồi ok. Đây là tô mì hoành thánh của bạn Cảnh đang quay cho mình. Rồi chút xíu mình để đây nha. Ok. Đây cần phải giới thiệu với mọi người một chút xíu là ở đây nó có cái này là, đố bà con biết cái này là gì. Đây chính là gừng. Để mình thử một tí xíu nha, ăn không. 3 phần giấm hơi chua chăng, mà phải ăn theo đúng công thức của họ mới được, chứ lẽ là mình sẽ pha thêm nước tương rồi đó. Rồi đây sữa long bào.
riêng. Rồi. Đây, tiểu long bao nghĩa là bánh bao trong đây cái tôi bánh bao trong lòng nhỏ. Nếu mà chúng ta dịch ra là như vậy, bánh bao trong lòng nhỏ. Và ở đây mình order hai loại, một cái loại là tiểu long bao mà nhân cua, còn bên đây là tiểu long bao nhân tôm. Đó, cái này cũng không nhớ cái nào nhân tôm nữa, nhân tôm cua vẫn không nhớ là cái nào. Thôi dùng cái thử trước cả nha. Siêu long bao gà, cái này cái cách ăn cái này không hề đơn giản đâu nha quý vị và các bạn, bởi vì bên trong tiểu long bao cái nhân nó khi chúng ta cắn thì nó chảy cái nước sốt ra, nước từ cái nhân. Và theo như mình được biết thì cái nhân bánh này làm rất là kỳ công, tức là họ đưa cái nhân vào trong cái họ làm đông lạnh đi giống như nó hóa thành thạch, xong họ cuộn cái lớp vỏ bánh bên ngoài. Và khi họ cuộn lớp vỏ bánh bên ngoài rồi thì họ đưa vào lò hấp, thì khi hấp thì cái nhân bên trong nó hoạt động, nó chảy ra thành một cái loại cái nhân thịt bên trong nó chảy thành nước. Nó khác với lại những cái bánh bao bình thường là cái nhân bên trong nó khô. Và chính vì vậy cho nên cách ăn này cũng rất là khó. Đây mình thử cho mọi người xem nha. Đây đầu tiên là mình để cái bánh tiểu long bao lên đây. Và theo như mình tìm hiểu thì có một số hướng dẫn khác nhau, nhưng mà cái hướng dẫn chung vẫn là đầu tiên là mình phải nhắc cái đầu này ra. Hoặc là phải cắn cái đầu này ra trước. Ôi mới cắn là cái nước ngọt nó chảy ra rồi. Và sau khi cái nước nó chảy ra mình hút hết cái nước chảy xuống đây và chế cái nước sốt này lên này các bạn. Đó, chế cái nước sốt này vào trong đây. Ok. Cho một ít gừng vào. Lý do là thường người ta để lên cái muỗng như vậy để cho cái nước của từ bên trong cái bánh nó chảy ra. Có vẻ như mình không biết ăn cái món này, ăn chưa đúng cách. Hình như phải thêm một cái muỗng nhỏ nữa thì phải. Có thêm một cái muỗng nhỏ nữa. Thật ra với cái bánh tiểu long bao này mình nghĩ là đưa vô miệng mình ngay luôn là vừa. Nhưng mà cái mâm này, cái màu này là còn có cua, nhân cua. Nhân tôm chứ này, nhân tôm. Còn bên đây là nhân cua và heo. Tiếp tục. Ăn nguyên cả. Không hiểu tại sao mà họ có thể làm được, là làm rất là hay nhé. Đó, người ta gấp lên mà không bị bể. Không biết làm bánh bằng cái bột gì á mà nó dai, thật là dai luôn. Vô cùng độc đáo. Tiếp tục tương tự như vậy. Mình không muốn lãng phí một chút xíu nào cái nước bên trong cái bột bánh này. Mình sẽ khoét một lỗ trên đầu bánh. Rồi cái này có vẻ thành công rồi nè. Ok. Chế này
ngủ. Cắn nó ngập vào trong cái bánh, trong cái nhân nước nó chảy ra, cái nước thịt nó ngọt, xong nó hòa với lại cái nước giấm và nước tương, ít gừng. Công tâm mà nói mình thích cái này hơn, heo và cua mình thích hơn. Rồi, mình sẽ do it again. One more time. Đây là sốt. Và cái này mình sẽ pha theo công thức của mình. Rồi, mình sẽ pha nước sốt, nước tương nhiều hơn. 50-50, cả hai cái bằng nhau. Và tiếp tục sẽ phải ngắt cái đầu này ra trước đó, để hút cái nước. Rồi mình thành công rồi nhé. Các bạn thấy rồi gì đúng không? Ok. Mình đợi cái muỗng của bạn cản này. Giờ làm ăn mới đúng cách này. Đúng bài ha, có vẻ bắt đầu đúng bài hơn rồi. Tiếp tục. Rồi mình nghĩ có lẽ là đủ rồi đấy. Tiếp tục nhé. Mình hút cái nước nó lên, cộng với cái nước giấm nó ngon quá. Tiếp tục nữa. Đây mới là đúng cách đây. Tiếp tục. Tiếp tục đợt nữa. Rồi, ok. Rồi một lần nữa. One more time. Cái một bánh nó dai chứ sợ tại cấp lên cấp xuống nó không bị lủng. Wow. Đây, mọi người thấy chưa? Thấy cái ruột bánh chưa? Đây có thịt heo, có xác cua bên trong. Có thể là không thấy rõ. Đó, mình lật ra chút xíu cho mọi người xem. Ok. Thấy được không? Ok. Bàn cảnh gật đầu là thấy yên tâm rồi. Đó, đó, đó. Đó. Hấp dẫn đúng không các bạn? Đó, ok. Yeah. Xuất sắc. Ăn bánh bao tiểu long bao với cảm giác như hôn môi vậy. Rồi, ăn chung. Rồi, thái không đi. Rồi, mình xin phép là đi nhanh món này chút xíu. Tại mình thấy món này cũng lạ. Đố mọi người biết món gì? Thật sự cũng khó nói ha. Chết trời nãy ăn quên chụp hình.
ăn bánh bao tiểu long bao quên chụp hình rồi, chết tôi rồi. Đây là một cái món miếng mà rất là đặc biệt trong cái thực đơn này. Cái món mì hoành thánh rồi thì là mình thấy ăn ở các quán người Hoa rất bình thường, nhưng ở đây mình thấy ở đây có một cái món miếng và họ dồi cái thịt heo trong một cái lớp vỏ bên ngoài giống như là tàu hủ kỳ vậy. Mình thấy cái cách trưng bày quá đẹp đi, quá thích. Cho nên mình order cái món này. Đây quý vị ơi, chờ một chút xíu nhé. Rồi. Đây, mình sẽ thử cái này nhé. Phải nói cái thịt heo bằm của cái quán này nó cực kỳ thơm, rất là ngon. Còn cái này là đậu hũ. Mới đầu nãy nhìn tưởng là bánh mì, nó là đậu hũ. Rồi thử cái nước lèo nào. Quá. Nước lèo của nó rất là thanh luôn á, cái vị nó thanh vô cùng luôn, chưa từng thấy cái nước lèo. Quá xuất sắc. Cách tôi chết gì có điên tay phun mất. Rồi bây giờ nêm cái này vô, nước tương nào. Rồi một xíu giấm nha. Ok. Rồi thử làm như đũa miếng ra, cái miếng nó có khác gì với miếng mình nhà mình không mèo. Miếng giống với miếng giòn mình nó dài lắm. Nãy giờ mình để cũng khá lâu mà vẫn chưa thấy nó cũng không có nở ra nhiều. Rồi, làm một ngày nữa là xong bye bye mọi người. Đây bên ngoài là lớp tàu hủ kỳ. Bên trong là thịt heo bằm đỏ hồng luôn, rất ngon. Đây bạn ơi, đây là Din Tai Fung và nổi tiếng với cái món xỉu long bao, tiểu long bao. Ăn cái bánh nào ngậm ngùi cái bánh đó, cắn vô là ngậm. Giá không rẻ chút xíu nào. Hai cái phần này là phần khoảng 200 mấy tệ, tức là khoảng 100 mấy chục ngàn, 150 ngàn 5 cái mỗi cái phần. Còn cái riêng cái tô này cũng khoảng 150 ngàn, là cũng khoảng 120 ngàn, nhưng mà rất xứng đáng. Khuyên là các bạn ăn thử và phải ăn Din Tai Fung tại Đài Loan mới đúng bạn. Để có dịp nào mình đi đâu đó Singapore hay các nước nào nói tiếng Hoa mình ăn thử, nhưng mà mình thấy Din Tai Fung Đài Loan đúng chính hiệu.